cười, giật mình suýt chút nữa đánh rơi một nụ hôn trên đôi môi nàng. Con tim anh mơ màng và ngăn đôi chân em lại. Tình này dẫu có đúng có sai thì anh vẫn muốn một lần được chìm trong đôi mắt em. người yêu ơi, em biết không, chỉ vài giây nhưng sao xuyến lòng làm đắm say biết bao tâm hồn. Nếu như trái tim em còn cô đơn chưa có ai, đường vào tim em chưa khép lại thì cớ sao ta không bước